Nếu bây giờ mà có hai người cùng chạy ô tô với tốc độ là 80 km/h trong khu vực chỉ cho phép 60 km/h, nhiều người sẽ nghĩ rằng mức phạt phải giống hệt nhau mới là công bằng. Đây cũng là cách mà phần lớn các quốc gia trên thế giới đang áp dụng. Tuy nhiên, người Phần Lan lại nhìn vấn đề theo một góc độ khác. Họ cho rằng công bằng không phải là tất cả mọi người đều nộp cùng số tiền, mà là tất cả mọi người đều phải chịu một mức thiệt hại tương đương với 1% thu nhập của mình khi vi phạm pháp luật. Hãy thử hình dung như thế này, một người lao động kiếm được 1.500 euro mỗi tháng bị phạt 300 euro. Đương nhiên đây chỉ là một cái mức tượng trưng cho dễ hình dung thôi. Khoản tiền này tương đương 20% thu nhập một tháng, có thể khiến họ phải cắt giảm chi tiêu, hoãn một chuyến đi du lịch hoặc là thậm chí gặp khó khăn trong việc thanh toán hóa đơn. Nhưng nếu một doanh nhân kiếm được 500.000 euro mỗi tháng cũng chỉ bị phạt 300 euro thì chẳng có tác động gì cả. Số tiền ấy có thể còn ít hơn một bữa tối của họ. Theo cách nhìn của người Phần Lan, đây mới là điều bất công, bởi cùng một lỗi vi phạm nhưng người nghèo chịu đau hơn rất nhiều so với người giàu. Chính từ suy nghĩ đó, Phần Lan đã xây dựng một hệ thống xử lý rất khác biệt nhằm đảm bảo rằng bất kỳ ai, từ công nhân, giáo viên, bác sĩ cho tới tỷ phú, đều cảm nhận được hậu quả tương tự khi vi phạm giao thông. Và hậu quả ở đây tương đương với bao nhiêu phần trăm thu nhập đó, hoặc tương đương với bao nhiêu ngày làm việc của tất cả mọi người. Còn bạn có muốn cái hệ thống này được áp dụng ở Việt Nam hay không? Hãy xem ở Phần Lan người ta làm như thế nào. Từ năm 1921, Phần Lan đã bắt đầu áp dụng hệ thống gọi là Day Fine, tạm hiểu là phạt theo ngày thu nhập. Đây là một trong những mô hình xử phạt đặc biệt nhất trên thế giới và đến nay vẫn được xem là biểu tượng cho tư duy bình đẳng của quốc gia Bắc Âu này. Thay vì quy định lỗi chạy quá tốc độ bị phạt một số tiền cố định, luật Phần Lan quy định số ngày phạt tương ứng với từng mức độ vi phạm. Sau đó, cơ quan chức năng sẽ tính thu nhập thực tế của người vi phạm giao thông qua dữ liệu thuế quốc gia. Thu nhập càng cao thì giá trị của một ngày phạt càng lớn. Nói cách khác, hình phạt không được tính bằng tiền mà được tính bằng số ngày lao động bị mất. Ví dụ, nếu một lỗi giao thông bị xác định tương đương 20 ngày phạt, thì một người có thu nhập 100 euro mỗi ngày sẽ phải nộp khoảng 2.000 euro. Trong khi đó, một người kiếm được 5.000 euro mỗi ngày sẽ phải nộp tới 100.000 euro. Hai người cùng mắc một lỗi và cả hai đều mất số tiền tương đương với 20 ngày làm việc của mình. Điều khiến nhiều người nước ngoài ngạc nhiên là Phần Lan, cảnh sát gần như không cần phải hỏi người vi phạm rằng họ kiếm được bao nhiêu tiền mỗi tháng, liệu có sợ ai khai láo hay không. Thì khi lập biên bản đối với những lỗi thuộc diện áp dụng hệ thống này, cơ quan chức năng có thể truy cập dữ liệu thuế đã được khai báo chính thức với nhà nước. Phần Lan là một trong những quốc gia số hóa quản lý rất mạnh, vì vậy thông tin về thu nhập chịu thuế của công dân được lưu trữ trong hệ thống của cơ quan thuế từ trước. Khi cần xác định mức phạt, nhà chức trách sẽ dựa vào các dữ liệu này để tính toán thu nhập trung bình hàng ngày của người vi phạm. Nhờ vậy, việc xác định mức phạt không phụ thuộc vào lời khai của người lái xe mà dựa trên hồ sơ tài chính đã được kiểm chứng. Thậm chí Phần Lan còn nổi tiếng với mức độ minh bạch thu nhập thuộc hàng cao nhất thế giới. Hàng năm báo chí nước này có thể tiếp cận dữ liệu thu nhập của những người có mức thu nhập cao và người dân cũng có thể yêu cầu tìm hiểu thông tin thu nhập chịu thuế của người khác thông qua quy trình hợp pháp. Chính vì hệ thống thuế minh bạch như vậy nên việc áp dụng mức phạt theo thu nhập trở nên khả thi hơn nhiều so với đa số quốc gia khác. Một tỷ phú khai báo thu nhập hàng triệu euro mỗi năm thì mức phạt sẽ được tính dựa trên con số đó. Ngược lại, một giáo viên hay một công nhân có thu nhập thấp hơn sẽ bị tính mức phạt tương ứng với khả năng chi tiêu, khả năng tài chính của họ. Nói cách khác, nền tảng để mô hình càng giàu bị phạt càng nhiều, hoạt động hiệu quả không nằm ở cảnh sát giao thông lấy lời khai mà nằm ở hệ thống điện tử minh bạch và cơ sở dữ liệu quốc gia cực kỳ phát triển của Phần Lan. Nói có sách thì phải mách có chứng. Hệ thống này đã tạo ra nhiều câu chuyện khiến báo chí quốc tế chú ý. Ở nhiều nước, một khoản phạt vài trăm đô la Mỹ đã được xem là lớn. Nhưng tại Phần Lan, những khoản phạt lên đến hàng chục nghìn hay hàng trăm nghìn đô la Mỹ không phải là chuyện hiếm nếu người vi phạm có thu nhập rất cao. Năm 2001, một doanh nhân Phần Lan bị phạt gần 28.000 đô la Mỹ, quy ra tỷ giá hiện nay là hơn 700 triệu đồng vì cái lỗi đó là vượt đèn đỏ. Đến năm 2009, một trường hợp khác bị phạt khoảng 120.000 đô la Mỹ, tức hơn 3,1 tỷ đồng do lái xe với tốc độ 82 km/h trong khu vực giới hạn tốc độ là 60 km/h. Những con số này đủ để mua một chiếc ô tô mới ở nhiều quốc gia. Và một trong những trường hợp nổi tiếng nhất là của doanh nhân Anders Wittlof, một trong những người giàu nhất Phần Lan. Ông chính là người đã từng bị phạt hơn 120.000 euro vì chạy xe nhanh hơn giới hạn. Tin này xuất hiện trên nhiều tờ báo lớn khắp thế giới bởi số tiền phạt bằng giá trị một căn hộ tại một số thành phố. Tuy nhiên, điều đáng chú ý là phần lớn người dân Phần Lan không xem những mức phạt đó là quá đáng.
Ngược lại, nhiều người cho rằng đây là những bằng chứng cho thấy luật pháp đang hoạt động đúng như mục đích của nó. Vậy người Phần Lan sợ điều gì nhất? Nếu mình nhìn kỹ, chúng ta sẽ thấy hệ thống này phản ánh một đặc điểm rất thú vị trong văn hóa Bắc Âu. Người Phần Lan không thích việc tiền bạc có thể tạo ra đặc quyền. Họ tin rằng luật pháp phải có sức mạnh như nhau đối với mọi tầng lớp trong xã hội. Ở nhiều nơi trên thế giới, một khoản phạt giao thông đôi khi vô tình trở thành chi phí vi phạm. Với người có thu nhập cao, việc đỗ xe sai quy định rồi nộp phạt vài chục đô la Mỹ có thể dễ dàng hơn việc tìm một chỗ đỗ hợp pháp. Tương tự, một số người giàu có thể coi tiền phạt chạy quá tốc độ chỉ là một khoản chi nhỏ. Người Phần Lan muốn loại bỏ hoàn toàn cái suy nghĩ này. Họ không muốn bất kỳ ai cũng có thể dùng tiền để mua quyền vi phạm pháp luật. Một triệu phú và một công nhân đều phải cảm thấy tiếc như nhau khi nhận biên bản xử phạt, chỉ khi hình phạt đó thực sự có tác dụng răn đe. Có một câu nói thường được nhắc đến trong những cuộc tranh luận về hệ thống này: nếu hình phạt chỉ là tiền thì luật pháp chủ yếu dành cho người nghèo. Chính suy nghĩ đó đã giúp mô hình phạt theo thu nhập nhận được sự ủng hộ khá lớn từ người dân Phần Lan trong suốt hơn một thế kỷ. Để hiểu vì sao mô hình này lại tồn tại được lâu như vậy, cần nhìn rộng hơn vào xã hội Phần Lan. Đây là quốc gia thường xuyên nằm trong nhóm dẫn đầu thế giới về chỉ số hạnh phúc, minh bạch, giáo dục và bình đẳng xã hội. Người dân Phần Lan chấp nhận mức thuế tương đối cao chỉ để đổi lấy hệ thống y tế, giáo dục và phúc lợi công chất lượng. Họ tin rằng những người có khả năng tài chính lớn hơn nên đóng góp nhiều hơn cho xã hội. Điều này không chỉ thể hiện trong chính sách thuế mà còn xuất hiện trong cách xử phạt giao thông. Theo quan điểm của họ, công bằng không phải là ai cũng bị đối xử giống hệt nhau, mà là ai cũng phải chịu hậu quả tương đương. Đây được gọi là bình đẳng thực chất thay vì bình đẳng hình thức. Hệ thống phạt theo thu nhập chính là một ví dụ rõ ràng cho triết lý đó. Bởi vậy, khi một doanh nhân bị phạt 100.000 euro, người Phần Lan không nghĩ rằng ông ta bị đối xử bất công. Họ cho rằng đó đơn giản chỉ là mức phạt tương ứng với khả năng tài chính của người này. Vậy, mô hình này có hoàn hảo hay không? Dĩ nhiên không phải ai cũng đồng ý với cách làm của Phần Lan. Một số người cho rằng hành vi giống nhau thì mức phạt phải giống nhau. Theo họ, tốc độ của chiếc xe không thay đổi vì chủ giàu hay là chủ nghèo. Những người ủng hộ hệ thống hiện tại lại phản bác rằng điều quan trọng nhất không phải là số tiền, mà là tác động của số tiền đó lên cuộc sống của người vi phạm. Một khoản phạt 500 euro có thể là thảm họa với người lao động, nhưng gần như vô nghĩa với một triệu phú. Nếu mục tiêu của luật pháp là ngăn chặn hành vi nguy hiểm, thì hình phạt phải đủ sức răn đe với tất cả mọi người. Cuộc tranh luận này đã tồn tại nhiều thập kỷ và đến nay vẫn chưa có câu trả lời tuyệt đối đúng hay là sai. Tuy nhiên, thực tế cho thấy Phần Lan vẫn duy trì hệ thống này suốt hơn 100 năm và nó đã trở thành một phần trong bản sắc luật pháp của quốc gia Bắc Âu này. Thực chất, nước này không có luật ghét người giàu hay là phạt người giàu nặng hơn. Điều mà họ theo đuổi là một nguyên tắc đơn giản: cùng một lỗi vi phạm thì mọi người cảm thấy đau như nhau. Một người lao động mất 10 ngày thu nhập sẽ cảm thấy xót. Một triệu phú mất 10 ngày thu nhập cũng sẽ cảm thấy xót tương tự. Đó là lý do tại sao cùng một lỗi chạy xe quá tốc độ, người này chỉ mất vài trăm euro, còn người khác có thể mất đến hàng trăm nghìn euro. Trong mắt người Phần Lan, luật giao thông không phải là công cụ để thu tiền, nó là công cụ để nhắc nhở rằng mọi người, dù giàu hay nghèo, khi tham gia giao thông thì tính mạng con người vẫn có giá trị như nhau. Và nếu đã vi phạm thì mọi người đều phải trả một cái giá đủ lớn để nhớ mà không tái phạm lần nữa. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.